10 phút để hiểu hết về Hoa Kỳ, siêu cường quốc vĩ đại nhất thế giới. Hoa Kỳ, một cái tên mà chắc chắn ai cũng biết, thế nhưng để hiểu hết về Hoa Kỳ thì không phải ai cũng làm được. Thế nên trong video này, admin sẽ giải thích ngắn gọn và dễ hiểu nhất để các bạn có thể hình dung được về một siêu cường quốc vĩ đại nhất. Chúng ta cùng bắt đầu nhé! Hoa Kỳ có tên chính thức là Hợp chủng quốc Hoa Kỳ, thường được gọi là Mỹ, gồm 50 bang và đặc khu Columbia, tức thủ đô Washington DC hợp thành. Với lịch sử gần 250 năm kể từ ngày tuyên bố độc lập, nước Mỹ được xem là trung tâm của nền kinh tế thế giới. Dân số khoảng 331 triệu người tính đến thời điểm năm 2021 và họ đa phần là người nhập cư. Đó là những người từ khắp nơi trên thế giới tìm kiếm nơi để ẩn náu và họ cần một cuộc sống tốt hơn. Đơn vị tiền tệ chính của Hoa Kỳ là đô la Mỹ và cho những bạn nào chưa biết, hình ảnh trên tờ tiền mệnh giá 1 USD được phát hành vào năm 1862 chính là hình ảnh vị tổng thống đầu tiên của Hoa Kỳ, George Washington. Sơ lược về chính trị tại Hoa Kỳ. Các công dân trên 18 tuổi có quyền bỏ phiếu bầu tổng thống và phó tổng thống Hoa Kỳ sau mỗi 4 năm. Tổng thống sống trong Nhà Trắng. Cả Hoa Kỳ có 2 viện của Quốc hội, đó là Thượng viện và Hạ viện. Có 100 thượng nghị sĩ, 2 trong số 50 tiểu bang, và mỗi người phục vụ nhiệm kỳ 6 năm. Chính trị của Hoa Kỳ theo chế độ đa đảng. Một là Đảng Dân Chủ, thành lập năm 1828, 2 là Đảng Cộng Hòa, thành lập năm 1854, thay nhau nắm chính quyền. Đây là nơi mà kể cả công dân cũng có quyền lên tiếng, thậm chí là việc công khai chỉ trích Tổng thống. Nghe có vẻ khó tin, nhưng quốc kỳ của Hoa Kỳ được thiết kế bởi một người 17 tuổi, Robert G. Hebb. Anh ấy đã làm nó như một dự án nhỏ tại trường học. Thiết kế của Hebb không chỉ được chọn mà còn được thông qua bởi tuyên bố của Tổng thống vào năm 1959, Dwight Eisenhower. Vậy thì tại sao Hoa Kỳ lại trở thành siêu cường quốc vĩ đại nhất thế giới mà không phải là Nga, Trung Quốc hay bất cứ quốc gia nào khác? Trước khi vào chủ đề chính thì mình sẽ giải thích ý nghĩa của hai chữ siêu cường được sử dụng để nói về đất nước Hoa Kỳ. Có thể trong nhiều cuốn sách, trong nhiều bài phát biểu, người ta thường sử dụng chữ siêu cường với nhiều ý nghĩa khác nhau. Tuy nhiên trong video này, chữ siêu cường chỉ cần được hiểu đơn giản là một đất nước có nền kinh tế lớn nhất, một đất nước có vị thế và tầm ảnh hưởng nhất thế giới, cùng với đó là sức mạnh về quân sự. Hoa Kỳ là siêu cường vĩ đại nhất thế giới, điều này là không cần phải bàn cãi. Đến cả Tổng thống Nga Vladimir Putin cũng từng phải công nhận điều đó. Dưới đây sẽ là 5 lý do biến Hoa Kỳ trở thành siêu cường quốc của thế giới. 1. Về mặt yếu tố địa lý. Hoa Kỳ là đất nước lớn thứ 3 thế giới theo diện tích lục địa, sau Nga và Canada. Vị trí địa lý của Hoa Kỳ tiếp giáp với Đại Tây Dương và Thái Bình Dương, phía Bắc giáp Canada, phía Nam giáp Mexico, hai quốc gia có nền kinh tế nằm trong top những quốc gia phát triển. Nhờ có hai điều này mà Hoa Kỳ vừa mạnh về kinh tế, vừa có nguồn tài nguyên dồi dào với tổng giá trị lên tới 45.000 tỷ USD. Sự thuận lợi về yếu tố địa lý của Hoa Kỳ vượt trội hơn hẳn hai ông bạn già Nga và Trung Quốc. Trong khi Trung Quốc đang dần đốt cháy hết nguồn tài nguyên, thậm chí họ còn phải tranh chấp chủ quyền với các nước láng giềng, trong đó có hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa của Việt Nam. Còn Nga, bản thân là quốc gia có nhiều nguồn tài nguyên nhưng lại không có cảng để giao thương với quốc tế. Hơn nữa, quanh Nga là rất nhiều hàng xóm thuộc khối NATO, những người bạn thân và đồng minh của Hoa Kỳ. 2. Về mặt yếu tố nhân khẩu. Hoa Kỳ là quốc gia duy nhất trên thế giới vừa có dân số đông với khoảng 337 triệu dân, chiếm khoảng 4,19% dân số thế giới, đứng thứ 3 thế giới sau Ấn Độ và Trung Quốc, vừa có lực lượng lao động trẻ và dân trí cao. Hoa Kỳ có lực lượng lao động lớn thứ 3 thế giới và trẻ thứ 2 thế giới, đặc biệt là năng suất và trình độ dân trí cao nhất trong số các cường quốc. Các bạn có thể thấy hầu hết những phát minh vĩ đại nhất thế giới đều đến từ Hoa Kỳ, ví dụ như Internet, bóng đèn, máy bay, vân vân. Nói chung là những thứ vĩ đại nhất đều được tạo ra từ Hoa Kỳ. Chưa hết, từ xưa đến nay, Hoa Kỳ cũng được coi là nơi có một môi trường làm việc năng động, tạo cơ hội cho người dân trên khắp thế giới. Và đây cũng là miền đất hứa để các bạn trẻ đến và thể hiện hết năng lực. Hoa Kỳ càng nhiều nhân tài thì nền kinh tế càng mạnh, càng phát triển. Không giống như Trung Quốc ở thời điểm năm 2020, 2021, cứ người tài giỏi và có năng lực thì kiểu gì cũng bị chính phủ dập tắt. Dân trí chưa cao lắm nếu không nói là thấp. 2/3 người lao động không học hết trung học phổ thông, trong đó có 1/3 thanh niên tham gia lao động có trình độ IQ dưới 90. 3. Về mặt chính trị.
Trong khi Hoa Kỳ được xem là mỡ hỗn độn thì chính trị của Trung Quốc được coi là đồng nhất, nhưng lại không có khả năng phát triển, thậm chí là chảy máu chất xám rất nhiều. Còn Nga thì có cả một kho vũ khí hạt nhân khổng lồ, đe dọa được các nước láng giềng và khẳng định sức mạnh của mình. Nga cũng đe dọa nhiều lợi ích của Hoa Kỳ bằng việc đe dọa các đồng minh của Hoa Kỳ và chống đỡ cho các đối thủ của Hoa Kỳ, kể cả việc được cho là từng can thiệp vào cuộc bầu cử của Tổng thống Donald Trump vào năm 2016. Thế nhưng, mối quan hệ giữa Nga và Hoa Kỳ ở thời điểm hiện tại cũng chưa có dấu hiệu khá hơn. Nhìn chung thì cả Nga và Trung Quốc đều chưa sẵn sàng trở thành đối thủ để xóa ngôi siêu cường của Hoa Kỳ, khi mà hiện tại họ đang có rất ít đồng minh. Điều đáng lo ngại nhất là Nga với Trung Quốc sẽ liên minh để đánh bại siêu cường là Hoa Kỳ, mặc dù điều đó rất khó có thể xảy ra. Bên cạnh đó, Hoa Kỳ cũng đóng góp khoảng 22% ngân sách cho Liên Hợp Quốc và là thành viên thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc với quyền phủ quyết. Lập trường của họ về các vấn đề quốc tế thường được các quốc gia khác ủng hộ, đặc biệt là các đồng minh như Anh Quốc, Pháp, Canada, New Zealand, Úc, Cộng hòa Ireland, Đức, Nhật Bản, Hàn Quốc, Ả Rập Xê Út và Israel. 4. Về nền kinh tế. Hoa Kỳ sở hữu nền kinh tế quốc gia lớn nhất thế giới với giá trị khoảng 23.000 tỷ USD vào năm 2021, chiếm khoảng 25% GDP của cả thế giới. Hoa Kỳ có mức GDP bình quân đầu người lớn hơn bất kỳ một quốc gia nào có thể trở thành siêu cường trong tương lai. Với mức GDP bình quân đầu người khoảng 70.000 USD ở thời điểm vào năm 2021, đây cũng là quốc gia đứng thứ 7 về GDP bình quân đầu người trên thế giới, đứng đầu là Luxembourg. Trong 20 năm qua, mức tăng trưởng kinh tế của Hoa Kỳ trung bình vẫn hơn 3% mỗi năm, và đây cũng là nơi đóng trụ sở chính của nhiều tập đoàn lớn hàng đầu thế giới. Các công ty của Hoa Kỳ giữ vai trò hàng đầu trong nhiều lĩnh vực như vật liệu mới, điện tử và viễn thông, công nghệ thông tin, vũ trụ, năng lượng, kỹ thuật nano, công nghệ sinh học, dược phẩm, tin học sinh học, cơ khí hóa chất và phần mềm. Nước này là nhà sản xuất hàng đầu về hàng hóa tiêu dùng và sản phẩm nông nghiệp, dù họ phải phụ thuộc vào dầu mỏ nhập khẩu. Hoa Kỳ có ảnh hưởng mang tính quyết định với các định chế tài chính quốc tế, ví dụ như Quỹ tiền tệ quốc tế và Ngân hàng Thế giới. Bên cạnh đó, đồng đô la Mỹ cũng là đồng tiền tệ dự trữ và trao đổi quan trọng nhất thế giới. Về mặt kinh tế thì cả Nga và Trung Quốc cũng phải mất nhiều năm nữa mới bắt kịp được Hoa Kỳ. Trong khi nền kinh tế của Trung Quốc đang có dấu hiệu tốt lên, thì nền kinh tế của Nga lại bắt đầu chững lại. Lý do chính là cuộc chiến Nga-Ukraine vẫn đang diễn ra khốc liệt. Nga phải dồn toàn lực cho cuộc chiến. 5. Các yếu tố về mặt quân sự của Hoa Kỳ. Global Firepower xếp hạng sức mạnh về quân sự của thế giới năm 2023. Hoa Kỳ là quốc gia đứng đầu. So về số lượng thì Trung Quốc vượt trội hơn hẳn Hoa Kỳ, khi Trung Quốc có khoảng 2 triệu binh sĩ, còn Hoa Kỳ chỉ có khoảng 1,35 triệu người. Nhưng nếu so về chi tiêu cho quân sự, Hoa Kỳ vẫn đứng đầu thế giới và lớn gấp 3 lần so với Trung Quốc. Theo Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế Stockholm, cho tới thời điểm năm 2021, Hoa Kỳ là nước chi tiêu quốc phòng nhiều nhất thế giới, với ngân sách trong năm 2020 ước tính khoảng 778 tỷ USD, chiếm khoảng 39% tổng chi tiêu trên toàn cầu. Về lực lượng mặt đất, Hoa Kỳ chiếm ưu thế hơn so với Trung Quốc, nhưng lại kém hơn so với Nga. Theo Ford, Hoa Kỳ với 6.333 xe tăng, có lượng xe thiết giáp nhiều thứ hai thế giới sau Nga, trong khi Trung Quốc đứng thứ 3 với 5.800 xe tăng. Về sức mạnh không quân, Hoa Kỳ duy trì với hơn 13.000 máy bay quân sự, trong đó có khoảng 5.163 máy bay hoạt động trong không quân Mỹ. Về điều này thì Trung Quốc khó bắt kịp được Hoa Kỳ khi họ chỉ có 2.500 máy bay, trong số đó khoảng 2.000 máy bay chiến đấu, còn Nga thì có khoảng 4.000 máy bay không quân. Về sức mạnh hải quân, Hoa Kỳ có khoảng 320.000 quân nhân, lực lượng dự bị là 100.000 người và đứng đầu thế giới. Tất cả các phân đội hải quân nằm trong thành phần hai hạm đội lớn, có các căn cứ trên bờ biển Ấn Độ Dương và Thái Bình Dương của Hoa Kỳ. Quốc gia này cũng sở hữu những loại vũ khí chiến đấu lợi hại nhất thế giới, trong đó có bao gồm đầu đạn hạt nhân và tên lửa. Hoa Kỳ cũng duy trì các liên minh quân sự với một số lượng lớn các quốc gia tại nhiều khu vực trên thế giới, ví dụ như Liên minh NATO ở châu Âu, Nhật Bản, Hàn Quốc, Australia ở châu Á, Israel và Ả Rập Xê Út ở Trung Đông. Mặc dù ở thời điểm năm 2023, nền kinh tế của Hoa Kỳ đang dần trở nên suy yếu, thế nhưng không có nghĩa là một quốc gia nào đó có thể xóa ngôi siêu cường và vị thế của Hoa Kỳ. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại!